Trong video này, mình sẽ hướng dẫn nhanh cho những bạn nào chưa biết cách để kết nối chiếc loa JBL Go 3 này với thiết bị mới nha. Đầu tiên mình sẽ bật loa lên. Các bạn hãy nhấn một lần vào cái nút biểu tượng Bluetooth ngay dưới nút nguồn này. Khi đèn LED chớp nhanh liên tục và phát ra âm thanh như vừa rồi thì các bạn có thể tìm thấy nó trong một cài đặt Bluetooth trên thiết bị mới rồi. Phương pháp này anh em có thể áp dụng với hầu hết những cái dòng loa di động của JBL luôn nha.